Mới đi xe đạp thể thao thì chúng ta nên chọn dòng xe đạp nào? Chúng ta chọn xe đạp địa hình, hay các bạn sẽ chọn xe đạp touring, hay chúng ta sẽ chọn xe đạp đua? Đầu tiên đó chính là xe đạp địa hình, hay còn gọi là xe đạp MTB. Xe đạp MTB là một mẫu xe đạp leo núi và là một trong những mẫu xe đạp sẽ sử dụng trên những cung đường khắc nghiệt nhất. Chúng ta có thể đi được trên những cái cung đường như là gồ ghề này, đá sỏi, hay là leo đồi, leo núi. Và đặc điểm của nó là như thế nào? Chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Xe đạp địa hình thì sẽ có một cái khung rất là dày dặn và chắc chắn. Đấy, thông thường thì sẽ được làm bằng 3 loại vật liệu: khung thép, khung nhôm và khung carbon các bạn nhé. Phổ biến nhất thì vì đương nhiên rồi vẫn là khung nhôm, và trên hình của chúng ta cũng là một chiếc xe đạp khung nhôm. Đấy. Và đặc điểm thứ hai đó chính là một bộ bánh rất là to, với cặp lốp cực kỳ là to và nhiều gai các bác nhé, để đi bám đường tốt hơn này, và nó giảm chấn tốt hơn này, và nó cũng êm ái hơn cho chúng ta đi những cái cung đường sóc các bác nhé. Và một đặc điểm thứ ba đó chính là một chiếc phuộc nhún như thế này. Đây là một chiếc phuộc nhún giảm sóc, giúp cho chúng ta đi ở những cung đường gồ ghề, hay là chúng ta đổ đèo, leo núi thì nó cũng hỗ trợ rất là tốt. Nếu như các bác mới chơi thì em nghĩ là xe đạp địa hình luôn luôn là sự lựa chọn hàng đầu các bác nhé. Bởi vì leo đồi, leo núi còn được thì đường bằng là cái gì đâu, các bác công nhận với em không? Bởi vì đi đường bằng thì nó chưa thể gọi là phát huy được hết cái khả năng của chiếc xe đạp này. Để chính vì vậy mà đi ở những cái cung đường bằng thì nó rất là bền bỉ, nó rất là đơn giản với cả một chiếc xe đạp địa hình các bác nhé. Thứ hai là về cái kiểu dáng ngồi, thì một chiếc xe đạp địa hình sẽ có một kiểu dáng ngồi nó rất là thoải mái, cho người đạp lưng của chúng ta cũng không bị gù quá, và chúng ta cũng có một cái cảm giác đạp nó cũng sẽ tốt hơn là cái dòng xe đạp đua. Đấy, em sẽ ví dụ ngay ở trong những cái phần tiếp theo. Đây là một chiếc xe đạp đua, và hay còn gọi là road bike. Thì đây là dòng xe đạp dành cho chúng ta cho các cái cuộc thi đua về xe đạp, về tốc độ xe đạp. Thì chính vì thế mà chiếc xe sẽ được thiết kế theo một cái gọi là thoáng khí động học. Đấy, để cho chiếc xe nó có được một cái vận tốc, một cái hiệu quả đạp tốc độ tốt nhất ở trên cái đường đua. Đấy, và đặc điểm của nó là khung của nó sẽ được làm rất là gọn nhẹ. Đấy, và bánh của nó cũng được làm rất là bé các bác nhé. Bánh rất là bé các bác nhé. Đấy, bánh xe như thế này thì nó sẽ giảm tối đa được cái ma sát với mặt đường, giúp cho chiếc xe đi nhanh, nhẹ và lướt hơn. Đấy. Và một cái đặc điểm tiếp theo đó chính là một cái ghi đông cuộc như thế này. Ghi đông như thế này nó có mục đích cả. Khi mà chúng ta đi với tốc độ cao thì bao giờ người chúng ta cũng sẽ phải cúi sát theo cái chiều của chiếc xe. Người với xe hợp là một, để cho cái luồng khí khi mà xuyên qua cơ thể nó sẽ lướt qua, chứ nó sẽ không bị cản lực bởi chúng ta. Như chúng ta đi xe đạp địa hình như thế này thì không khí nó sẽ cản lực của chúng ta rất nhiều. Để chính vì thế mà chiếc xe nó sẽ đi, nó sẽ không nhanh. Đấy. Thì đây là cái mục đích khi mà các nhà thiết kế mà họ đưa ra một cái chiếc ghi đông cuộc như thế này. Đây. Nếu như mới chơi nhé thì mình đánh giá là xe đạp đua sẽ không phải là dành cho những người mới chơi xe đạp. Đấy. Và chúng ta sẽ đi một thời gian rồi thì chúng ta mới đi cái dòng xe đạp đua này thì nó sẽ hợp lý hơn. Đây các bác nhé, dáng ngồi nó cũng khá là phức tạp đấy. Cái dòng xe đạp thứ ba là dòng xe đạp đường phố, hay còn gọi là dòng xe đạp touring. Thì đây là một trong những cái dòng xe đạp mà được lai giữa hai dòng xe đạp địa hình và dòng xe đạp đua. Nó sẽ lấy ra những cái ưu điểm của hai dòng xe đạp trước đó và sản xuất ra một chiếc xe đạp như thế này. Thứ nhất là cái bánh của nó. Cái bánh của nó sẽ không quá nhỏ như là bánh của xe đạp đua, và nó không quá to như là dòng xe đạp địa hình.
Như cái bánh như thế này thì các bác đi ở trong phố nó rất là hay. Đấy, nó vừa đi nhanh được mà nó lại vừa êm. Đấy, cái dòng xe đạp đua đi rất là sóc. Và chẳng may mà vào ổ gà cái có khi sụt thủng xăm. Nhưng mà cái dòng như thế này thì các bác cứ yên tâm đó nhá. Còn cái thứ hai là cái ghi đông của nó. Cái ghi đông của nó thì nó lại không được, không phải là ghi đông cuộc nữa, và chúng ta không phải cúi quá nhiều nữa. Và ghi đông nó cũng là ghi đông thẳng của trên cái dòng địa hình. Đấy, các bác có thể thấy này, với một chiếc xe đạp touring thì bao giờ nó cũng là một trong những cái lựa chọn rất là tốt cho chúng ta, những người mới chơi xe đạp thì em nghĩ touring cũng là một sự lựa chọn rất tốt. Trên đây là 3 cái dòng xe đạp phổ biến nhất ở trên thị trường: xe đạp địa hình, xe đạp đua và xe đạp touring. Đấy, các bác thấy sao về 3 cái dòng xe đạp này? Và nếu như các bác là người chưa đi xe đạp bao giờ thì các bác sẽ chọn dòng xe đạp nào? Đấy, comment ở phía bên dưới cho em biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào.